Chào các bạn, hôm nay bác sĩ Bảo trân trọng giới thiệu với các bạn một vấn đề nữa, đó là chăm sóc ba mẹ bị đái tháo đường. Là bởi vì đa phần những người bị đái tháo đường thì cũng đã có tuổi. Tuy nhiên, ngày nay do cái mức sống, nhiều cái yếu tố môi trường khác là cái lứa tuổi nó ngày càng trẻ hơn. Chính vì vậy, chăm sóc ba mẹ cũng đồng nghĩa với việc mình cũng trang bị cái kiến thức chuẩn bị cho tương lai của mình, là bởi vì một trong những cái nguy cơ bị tiểu đường có nghĩa là có ba mẹ bị tiểu đường. Chính vì vậy các bạn nên xem kỹ cái bài này để chăm sóc ba mẹ, dành tình thương cho ba mẹ ở những cái giai đoạn khó khăn, và cũng chuẩn bị cho mình thêm những kiến thức về bệnh tiểu đường cũng như là chăm sóc người bệnh tiểu đường. Như các bạn đã biết thì đái tháo đường là một căn bệnh hoàn toàn có thể chữa khỏi. Tuy nhiên, khi kiểm soát tốt đường huyết nhờ vào tuân thủ thuốc, có lối sống cũng như dinh dưỡng hợp lý, người bệnh hoàn toàn được hưởng một cuộc sống và tuổi thọ gần như người bình thường. Nếu bạn có người thân mắc bệnh đái tháo đường, bạn sẽ cần nên biết một số nguyên tắc trong vấn đề sử dụng thuốc, ăn uống, vệ sinh cá nhân của người thân và chuẩn bị kiến thức cho chính mình. Hãy bắt đầu cùng với lại kênh Bác sĩ Bảo để tìm hiểu những nguyên tắc này để nâng cao chất lượng cuộc sống và giúp người thân luôn luôn khỏe mạnh. Thứ nhất là một số lưu ý về chế độ ăn uống cho người đái tháo đường. Một trong những điều kiện cực kỳ quan trọng nhất cho người bệnh đái tháo đường là làm sao để giữ lượng đường máu của họ ổn định nhất có thể. Và khi bạn là người chăm sóc người đái tháo đường thì cần lưu ý những điều sau đây. Nên ăn các bữa ăn vào cùng một thời điểm mỗi ngày và chia nhỏ bữa ăn. Xin lưu ý, những người bị đái tháo đường hay là tiểu đường không nên bỏ bữa ăn hoặc là ăn trễ. Nếu không, bệnh nhân sẽ bị hạ đường huyết. Đây là một cái biến chứng của bệnh đái tháo đường cần cấp cứu kịp thời. Thứ hai là lập ra kế hoạch ăn uống. Khi bạn chăm sóc người đái tháo đường, đặc biệt là bạn là người điều phối bữa ăn và lịch ăn uống của người thân, thì cần trao đổi với bác sĩ điều trị về kế hoạch dinh dưỡng của người thân của mình, về giờ giấc ăn, số lượng khẩu phần cho mỗi một nhóm dinh dưỡng, những món nên ăn và hạn chế ăn, uống đủ nước mỗi ngày. Giữ cho cơ thể và làn da của người bệnh đủ nước là một điều cực kỳ tốt. Đồng thời cũng cần hạn chế uống các loại nước uống có chứa caffeine hoặc là có đường, nước có ga. Thứ hai là nhắc nhở thường xuyên vận động và tập thể dục, đảm bảo rằng họ cần tập thể dục hoặc duy trì mức độ hoạt động từ trung bình trở lên cũng là một phần quan trọng trong việc chăm sóc người đái tháo đường. Tập thể dục thường xuyên và kết quả của việc giảm cân bắt nguồn từ sự kết hợp tốt giữa chế độ ăn uống và luyện tập có thể làm giảm lượng đường trong máu. Nếu người thân của bạn không thể tập thể dục thì hãy cố gắng và khuyến khích họ hoạt động, làm những cái gì họ có thể làm, ngay cả khi đó chỉ là đi bộ hoặc một số hoạt động chất nhẹ nhàng khác như là dưỡng sinh. Xin lưu ý, chỉ nên tập thể dục sau bữa ăn 1 giờ hoặc lâu hơn khi lượng đường trong máu đã cao hơn. Quan trọng, luôn nhắc nhở người thân mang theo một viên kẹo đường hoặc một phần tinh bột nhẹ như cơm, khoai mì, uống nhiều nước và mang theo thẻ đeo ghi tên và thông tin của bệnh nhân khi họ tập thể dục ở xa nhà. Nếu có thể, người bệnh nên được kiểm tra đường huyết trước, trong và sau khi tập thể dục. Cái việc nhắc nhở này sẽ giúp người thân không bị rơi vào tình trạng hạ đường huyết. Đây là một biến chứng cấp rất nghiêm trọng, cần phải cấp cứu. Những viên kẹo đường, khẩu phần ăn tinh bột sẽ giúp nâng đường lên khi họ có dấu hiệu hạ đường huyết, bao gồm như run, đói, chóng mặt, vã mồ hôi, mệt mỏi, kiệt sức, da nhợt nhạt, nặng hơn và có thể dẫn đến mờ mắt, lú lẫn, bất tỉnh, v.v. Thứ ba, những lưu ý về vệ sinh cá nhân hàng ngày cho người đái tháo đường, trong đó chăm sóc răng miệng này. Người mắc bệnh đái tháo đường nhiều nguy cơ về vấn đề răng miệng như níu răng, nấm, khô miệng. Đó là lý do tại sao việc chăm sóc răng miệng lại rất quan trọng. Vì thế, cần nhắc họ nên đánh răng bàn chải với lông mềm sau mỗi bữa ăn chính và dùng chỉ nha khoa ít nhất 1 lần trong ngày. Việc thứ hai là chăm sóc móng tay, móng chân. Móng tay, móng chân mọc ngược có thể dẫn đến nhiễm trùng và các vấn đề khác. Người chăm sóc hoặc thành viên gia đình có thể giúp người bệnh kiểm tra móng chân mỗi ngày 1 lần để xem có bị sưng tấy hoặc có dấu hiệu nhiễm trùng hay không. Móng chân nên được cắt ngắn bằng kéo cắt móng tay và sau đó mài nhẵn bằng bảng nhám. Tuy nhiên, không nên làm tròn các góc móng khi cắt. Việc thứ ba, đó là vệ sinh thân thể. Sử dụng xà phòng nhẹ và tắm nước ấm là tốt nhất để ngăn ngừa khô da. Tuy nhiên, người bệnh đái tháo đường không nên ngâm chân vì có thể làm khô da ở chân và giữa các ngón chân. Khi bạn là người chăm sóc người đái tháo đường, nên lưu ý các vết chai hoặc vết cắt trên bàn chân của họ, bởi vì nó có thể dẫn đến các vấn đề nghiêm trọng như lở loét và nhiễm trùng. Ở những người đái tháo đường, họ bị tổn thương dây thần kinh cảm giác. Họ có thể không cảm thấy đau khi chân bị thương. Vì thế, những lúc người thân tắm xong, hãy luôn nhắc nhở họ kiểm tra cơ thể hàng ngày, đặc biệt ở bàn chân.
ngón chân và khu vực xen kẽ giữa các ngón chân. Chỉ cần một vết xước nhỏ, nốt đỏ hoặc mụn nước cũng cần được lưu ý và chăm sóc kỹ càng. Đặc biệt nếu có vết thương ở bàn chân, hãy nhẹ nhàng rửa sạch hàng ngày bằng xà phòng nhẹ và kiểm tra mỗi ngày để đảm bảo vết thương đang lành lại. Nếu vết thương diễn biến xấu, cần dẫn người thân đến cơ sở để kiểm tra và chăm sóc vết thương. Việc thứ tư là mang tất, mang giày, mang vớ. Phần lớn những người bệnh đái tháo đường đều ít quan tâm đến việc chăm sóc đôi chân của mình. Thực tế họ không nên đi chân trần ngay cả ở trong nhà. Nếu bạn đang chăm sóc người đái tháo đường, hãy sắm cho họ một đôi giày dép vải mềm với đế để hỗ trợ tốt. Nhưng giày dép phải là cái loại ít các ngón chân. Nếu mang vớ, nên mang vớ không quá chật để không làm hạn chế việc tưới máu đến chân. Quá trình chăm sóc người thân mắc bệnh đái tháo đường không thể không nhắc đến việc xây dựng một chế độ ăn uống lành mạnh. Hãy cùng tìm hiểu những lưu ý về các loại thực phẩm mà mình nên và không nên ăn qua kênh của bác sĩ Bảo. Để biết thêm thông tin, bác sĩ Bảo người trao thông tin hữu ích. Xin chào và hẹn gặp lại.